Trước khi nhảy vào pha, tụi mình đi từ đầu nhé. Về cơ bản, dụng cụ tụi mình cần chuẩn bị đó là cà phê xay ở mức cực thô, giống tiêu, bình đựng có nắp đậy, giấy lọc hoặc vải lọc, cân điện tử. Thế là đủ rồi, giờ mình đi pha thôi. Chuẩn bị 30g cà đã xay sẵn ở mức cực thô, giống tiêu. Đổ cà phê vào bình, sau đó đổ 360ml nước vào, dùng muỗng sạch khuấy nhẹ để nước và cà phê trộn đều. Sau đó đậy nắp và cất vào ngăn mát tủ lạnh. Lưu ý nên đậy nắp bình cà phê lại để tránh các mùi xấu của tủ lạnh ảnh hưởng đến cà phê. Để ngâm cà phê trong ngăn mát từ 12 tới 24 tiếng. Sau khi ngâm ủ, lấy bình cà phê ra và lắc nhẹ, đổ qua giấy lọc hoặc vải lọc để ngăn bỏ cặn của cà phê cũng như giảm tình trạng tiếp tục lên men. Đợi lọc xong là bạn đã có một bình cold brew để uống mọi lúc mọi nơi. Bạn có thể thêm các nguyên liệu khác như cam, nước tonic, sữa tươi khi uống kèm với cold brew. Hả? Gì cơ? Bạn muốn biết những cái thông số chán ngắt đó hả? Ok, chiều bạn luôn, để mình cho bạn coi những cái bí kíp gia truyền. Cụ thể mình là đời đầu. Nhưng đó cũng chỉ là bí kíp dựa trên trải nghiệm của tụi mình. Bạn hoàn toàn có thể trải nghiệm những cách khác, thoải mái ơi. Và đây là phần quan trọng nhất, bất kể bạn làm gì, nếu có thể, hãy uống cà với tâm trạng tốt nhất. Ê dạ với mày. Gì cũng được. Gì cũng được. Gì cũng được nè. Tao lên rồi, gì cũng được. Bạn có câu hỏi, bạn muốn chia sẻ công thức, hay là bạn thấy video này dở tệ, khó hiểu, hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé. Like và subscribe để ủng hộ tụi mình nha.